Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Trên Weibo xuất hiện hình ảnh một tài khoản Weibo giống hệt tài khoản Weibo chính thức của Triệu Lộ Tư đăng một status bày tỏ với Tiêu Chiến, thích anh A còng Tiêu Chiến, fan Triệu Lộ Tư đưa ra bằng chứng chứng minh đó là hình ảnh Photoshop là tài khoản giả Weibo của Triệu Lộ Tư không có chữ V đỏ ngược và có hình chiếc thuyền ở góc phải Weibo. Ngay sau đó phòng làm việc của Triệu Lộ Tư cũng nhanh chóng đăng Weibo phản hồi, bức ảnh là bị làm giả, bản thân Triệu Lộ Tư chưa bao giờ có ngôn luận như trong bức hình đó. Sau khi phòng làm việc Triệu Lộ Tư ra văn bản thanh minh thì fan Tiêu Chiến đã phát hiện ra bài thanh minh đã được soạn trước, đặt chế độ hẹn giờ đăng bài chuyển từ chế độ riêng tư sang công khai. Lúc bản Photoshop kia được đăng tải thì Weibo chính thức của Triệu Lộ Tư cũng đang online. Hiện tại fan Tiêu Chiến đã bày tỏ sự bất mãn trên quảng trường của Triệu Lộ Tư, cho rằng là cô đang tự biên tự diễn, tài nguyên của Triệu Lộ Tư tốt lên rất nhiều, trường ca hành là bước đệm cho cô ấy thoát khỏi web drama, thả thí thiên hạ là bước đi tiếp theo nâng cao năng lực và chỗ đứng. Triệu Lộ Tư đã ký hiệp ước đánh đổi rất lớn với Cụt, sau này sẽ diễn liên tục phim của Cụt. Cụt đáp lại để cô ấy hợp tác cùng Lưu Lượng Tiểu Sinh, nhưng nếu hiệu quả không được như cam kết cô ấy phải bồi thường rất nhiều tiền. Dương Dương và Triệu Lộ Tư thật sự có hợp tác trong tranh thiên hạ, hơn nữa đoàn phim cũng công bố khai máy rồi. Thực ra Dương Dương vẫn quay ở đoàn Nầm là niềm kiêu hãnh của anh, Triệu Lộ Tư cũng ở đoàn khác, đôi bên không có lịch trình quay chung. Lần này khai máy giả là vì đoàn phim sợ hết hạn bản quyền, lịch trình của Dương Dương cũng sắp xếp hết rồi. Quay xong bộ phim với Nhiệt Ba sẽ tiến vào đoàn phim với Triệu Lộ Tư. Sau khi tranh thiên hạ thả thí thiên hạ tìm Dương Dương làm nam chính, rất nhiều fan hâm mộ của Dương Dương cảm thấy địa vị của Triệu Lộ Tư so với Dương Dương hợp tác với Địch Lệ Nhiệt Ba và Trịnh Sảng là quá thấp. Fan Dương Dương hy vọng cậu từ chối tham gia bộ phim này, nhưng bộ phim này trước đó một mực bám vào Dương Dương, cũng đã ký hợp đồng với đoàn phim, chưa công bố là vì muốn sao tác nhiệt độ cho phim. Gần đây có rất nhiều bản thảo trượt fan Thành Nghị và Đặng Luân. Thành Nghị sẽ tiến tổ, Gió Nam hiểu ý tôi, quay đến tháng 3 sang năm, Đặng Luân phải vào đoàn, Gió nổi lên Lũng Tây tháng 1 sang năm. Hai người không có thời gian quay bộ phim này, tranh thiên hạ sẽ khai máy vào tháng 1 sang năm. Địch Lệ Nhiệt Ba Trịnh Sảng, hai tiểu hoa 9X hàng đầu trên sân khấu đêm hội 1001 đêm cùng lên hot search. Địch Lệ Nhiệt Ba công chúa nhỏ xinh đẹp giọng hát ngọt ngào, Địch Lệ Nhiệt Ba xuất hiện trên sân khấu đêm hội 1001 đêm thực sự vô cùng kinh diễm, thật ấn tượng. Địch Lệ Nhiệt Ba trong bộ váy công chúa, vương miện lấp lánh ngồi trên tổ chim được treo lơ lửng trên không tựa như tiên nữ dáng trần vậy. Người đẹp giọng ca ngọt ngào, sự kết hợp khiến người khác mê đắm. Tin này đang nằm no ba hot search. Trịnh Sảng, thời đại thiếu niên đoàn chị gái thật xinh đẹp. Hôm nay, trong đêm hội Giang Tô, Trịnh Sảng và thời đại thiếu niên đoàn đã có phần kết hợp thể hiện ca khúc Chị gái thật xinh đẹp. Tổ hợp chị gái em trai đều có nhan sắc đứng cạnh nhau, dù đứng cạnh các em trai nhưng Trịnh Sảng vẫn mang lại cảm giác nhỏ nhắn đáng yêu, rất trẻ trung, tràn đầy hơi thở thanh xuân. Tin này đang nằm no 16 hot search. Trên tay Nhiệt Ba có hai loại kịch bản, đại IP tiên hiệp giá trị nhan sắc cao, IP đô thị, những loại khác không có. Em là niềm kiêu hãnh của anh, sớm đã định nam nữ chính bình phiên. Tuy rằng Nhiệt Ba ký trước nhưng cô ấy đối với vấn đề bình phiên này không ý kiến. Ngược lại đoàn đội Dương Dương âm thầm muốn xé phiên, đoàn đội đã chạy đến Baidu chỉnh sửa thông tin, để tên Dương Dương lên trước Nhiệt Ba. Sau đó đoàn đội Nhiệt Ba cũng vô cùng tức giận, quan hệ giữa hai nhà cũng trở lên xấu đi. Mâu thuẫn của Nhiệt Ba với công ty không phải chuyện ngày một ngày hai, phía Nhiệt Ba cảm thấy sau khi mình bạo liền bị công ty hút máu, còn phải mang người mới không giúp nâng cao sự nghiệp của mình, vì vậy vẫn luôn muốn rời công ty. Nhưng phía công ty thì cảm thấy chính mình đã push hot Nhiệt Ba, đổ vào cô ấy không biết bao nhiêu tiền và tài nguyên, không thể trơ mắt nhìn người mình đập mớ tiền vào rời đi. Đôi bên còn chưa tới mức xé mặt nhau nên hợp đồng đã có những điều chỉnh, Nhiệt Ba sẽ nhận được nhiều cổ phần hơn, điều mà các nghệ sĩ khác trong công ty không có được. Bù lại cô ấy tiếp tục hợp đồng và mang theo người mới. Trịnh Sảng gần đây lại đụng chạm vào mặt cô ấy đã trở lên cứng đơ không diễn nổi nữa. Đoàn đội khuyên can đền vô dụng, người đối diện nhân cơ hội tung các bài viết diss cô ấy. Nhân viên trong đoàn đội trước đây của Trịnh Sảng rất xuất sắc nhưng những người này tiền lương rất cao, nhưng cô ấy vì muốn tiết kiệm tiền nên thuê người thân trong gia đình, còn những người có năng lực thì đuổi đi hết. Thời gian vừa qua cư dân mạng đã phát hiện studio của Lý Thấm và Đặng Luân đã thay đổi ảnh bìa và ảnh đại diện. Điều đáng nói nhất là cả hai nghệ sĩ đều chụp với nền đen, tạo dáng có phần giống nhau. Cộng đồng mạng cũng bắt đầu thảo luận về sự việc này, như đây là cố ý hay chỉ là trùng hợp, hay hai người họ sắp hợp tác trong một dự án mới. Lý Thấm và Đặng Luân từng hợp tác với nhau trong chương trình Bố ơi mình đi đâu thế?
Nếu lật lại bài phỏng vấn trước kia thì sẽ nhớ ngay Lý Thấm từng tiết lộ hình mẫu người chồng lý tưởng trong lòng cô thuộc cung Thiên Bình, và bất ngờ thay, Đặng Luân cũng thuộc cung này. Nhưng có fan chỉ ra avatar và cover của Đặng Luân đã 3 năm chưa có đổi rồi. Gần đây có một bộ phim đề tài huyền nghi liên tục tiếp xúc Đặng Luân đã xem kịch bản, nhưng nội bộ đoàn đội không thống nhất, đến bây giờ vẫn chưa cho đoàn phim câu trả lời cụ thể. Đặng Luân vẫn chưa có định hướng về bộ phim tiếp theo. Mấy năm gần đây, thu nhập của cậu ấy vô cùng khả quan, hiện giờ Đặng Luân vẫn đang chọn kịch bản, cậu ấy có hứng thú với điện ảnh hơn truyền hình.